Này quay lên siêu tố à? Sao? Cái này chị bán từ mấy giờ? 5 giờ đến giờ. 5 giờ tới 2 giờ. 5 giờ đến 2 giờ. Dạ. Thế này mình bán thì địa chỉ ở đâu chị nhỉ? Cho xin địa chỉ với ạ. Đây 367 từ Bùi Đình Tý. Dạ 367 từ Bùi Đình Tý. Dạ. Từ 2 giờ sáng đến 2 giờ chiều. Dạ. Chưa rồi chạy. Rồi ăn ấy. Mấy cái thằng quá nha. Dạ thôi ông anh không ăn thời gian hướng dẫn xe cho anh tới thôi. Con. Ôi chị trời. Chuẩn bị lấy sừng mỡ. Chuẩn bị lấy sừng mỡ. Để cho chị có miếng mù mỡ nào không cho chị cái thôi. Chị. Dạ. Không có ai em nghe ai cho bên nước trả hả? Đây người ta ít cơm đi. Người ta ít cơm. Còn đây là bị chả. Hàng thân bếp đó. Em có review chữ gì không? Trời ơi, tôi là 10 cái review trên Google là 5 sao hết á. Rồi hả, chị cảm ơn nha. Rồi sườn phi chả. Ok, đợi chị xíu đi. Review đi. Để thấy nhà chưa lên nữa. Chú Hình người nổi tiếng thì nào không biết luôn. Cái này chắc chị cái xe bắt trước nó. Mọi người ơi, cơm tấm ngon. Là phải mở rộng quy mô. Đó nè, chảy lên đó. Em đi đợi chị chút nha, sắp có rồi. Dạ, đầu tư để thêm cho chú. Tôi cá gì?
dạ. Một sườn lá về. Một sườn. Rồi sườn la của em gì? Dạ đầu tôi để đen cho chú. Tôi cá gì? Dạ. Một sườn lá về. Một sườn. Rồi sườn la của em gì? Của em 40 em ơi, có tiền không? Dạ. Dạ. Nè nước này cho chú luôn, này cơm sườn nè. Rồi cơm đen. Cơm đen với bắp nào? Đó là con. Chặt thôi á. Cái này em làm về ẩm thực đường phố, chia sẻ cho người nước ngoài coi là chủ yếu. Tức là nhiều khi kiếm kênh hơi khó, nhưng mà chỉ kiếm theo tên của quán mình, ấn dấu thăng thì ấn tên quán mình nó sẽ ra. Đúng không? Tại vì lúc em làm thì em sẽ để cái đấy là cái để cho chủ quán nhận diện được ra cái quán của mình, hoặc là khách hoặc bên đô thị thì có ảnh hưởng đến không thôi. Phải bán khác.